Mày không xứng đáng làm người đúng đâu. Mày là một đứa không nỗ lực. Tại sao đội nhóm của mày không trung thực? Được rồi ạ. Tại sao đội nhóm của mày cho đến giờ phút này mày vẫn chưa bùng nổ? Hả Tuyết? Em xin lỗi chị. La